sáng ra mà đã tắm thì thật là tuyệt vời. Mình vừa mới tắm xong đó các bạn nhỏ ạ. Mình là búp bê Kiều Nhi. Xin chào các bạn và chúc các bạn một ngày mới thật là vui vẻ và luôn xinh đẹp, học giỏi nha. Hôm nay Kiều Nhi sẽ đi dự một tiệc cưới của bạn Kiều Nhi mà Kiều Nhi chưa biết là nên mặc gì và trang điểm như thế nào. Các bạn có thể gợi ý giúp Kiều Nhi được không? Kiều Nhi cảm ơn các bạn. Kiều Nhi vừa mới tắm xong đó, nên là các bạn có nhìn thấy mái tóc của Kiều Nhi cực kỳ xù không? Mà Kiều Nhi chưa biết làm kiểu tóc gì, cộng với cả Kiều Nhi không biết là mình sẽ phải mặc trang phục gì cho đẹp bây giờ. Kiều Nhi băn khoăn quá, đau đầu quá, các bạn ơi giúp Kiều Nhi đi. Kiều Nhi à, em đừng lo nhé, chị Sunrise sẽ giúp em trải đầu và chị Sunrise sẽ tặng cho em một bộ trang phục để em đi tiệc cưới thật là lung linh. Và tất nhiên là sẽ thu hút được rất nhiều ánh nhìn từ mọi người xung quanh đó. Vâng, Kiều Nhi cảm ơn chị Sunrise rất nhiều. Bây giờ chị Sunrise sẽ đi sấy tóc và trải đầu cho Kiều Nhi nha. Vâng ạ. Trước tiên thì chị sẽ sấy tóc cho Kiều Nhi nhé. Kiều Nhi vừa mới tắm xong nên là tóc vẫn còn bồng bềnh. Được rồi. Và bây giờ thì chị Sunrise sẽ chải đầu cho Kiều Nhi. Hôm nay chị Sunrise sẽ biến Kiều Nhi thành một nàng công chúa thật là lộng lẫy và có khi là còn nổi bật hơn cả cô dâu nha. Các em ơi, nếu như các em thích video của chị Sunrise thì hãy like, chia sẻ và đừng quên comment và bình luận những nội dung mà các em yêu thích để chị Sunrise làm cho các em xem nha. Và hãy nhấn nút đăng ký để cập nhật những video mới tiếp theo nhanh nhất các em nhé. Wow, đẹp quá. Chị Sunrise khéo tay ghê. Chị sẽ buộc tóc bồng lên cho Kiều Nhi và bây giờ chị sẽ cài cho Kiều Nhi một cái nơ thật là xinh đẹp. Nào, nghiêng mặt ra đây. Chị Sunrise sẽ cài cho Kiều Nhi một cái nơ xinh đẹp trên mái tóc bồng bềnh. Xinh chưa? Giống công chúa quá ta. Bây giờ thì chị Sunrise sẽ tặng cho Kiều Nhi một bộ váy. Tên tên tên. Hôm nay bạn Kiều Nhi sẽ mặc bộ váy trắng như bạch tuyết thế này, cúp ngực, rất là sang chảnh và vô cùng lịch thiệp đấy, giống như một công chúa. Hôm nay bạn Kiều Nhi sẽ khá là tỏa sáng đây. Bây giờ thì chị Sunrise sẽ đi thay quần áo cho Kiều Nhi nhé. Kiều Nhi, ra đây chị Sunrise sẽ thay quần áo cho em nào. Wow, sao đẹp quá. Wow, em cảm ơn chị Sunrise. Nào, đẹp chưa? Vâng ạ, rất là đẹp. Bây giờ chị Sunrise sẽ đi thay quần áo cho Kiều Nhi. Vâng ạ. Chiếc váy xòe lại còn có một lớp ren ở bên ngoài nữa. Ở giữa mình thấy hình nơ, rồi thì có những viên đá lấp lánh. Nào Kiều Nhi, hãy cởi bộ váy ra nào. Chị sẽ cởi bộ váy ra cho Kiều Nhi nha. Kiều Nhi giơ tay lên. Chị Sunrise sẽ... xấu hổ quá chị Sunrise ơi, xấu hổ quá. Các bạn hiểu mà, không có gì phải xấu hổ cả đâu Kiều Nhi ạ. Ôi chết, Kiều Nhi xấu hổ quá nên là bật ngửa ra đằng sau đó. Bây giờ chị Sunrise sẽ mặc bộ váy xinh lung linh cho Kiều Nhi. Kiều Nhi giơ tay lên. Vâng.
kéo cao lên một chút nào. Một chiếc váy không có dây các em ạ. Rồi Kiều Nhi, bây giờ thì em có thể soi mình vào trong gương được rồi. Chị Sunrise ơi, đẹp quá. Rất là đẹp, giống như cô dâu vậy. Hôm nay á, bạn Kiều Nhi còn xinh hơn cả cô dâu. Thế này thì thu hút được ối ánh mắt của nhiều anh chàng đây. Em cảm ơn chị Sunrise. Nào, và bây giờ thì chị Sunrise sẽ đeo phụ kiện cho Kiều Nhi nha. Kiều Nhi có thích cái vòng cổ như thế này không? Chị ơi, nhưng mà vòng cổ này thì hơi to so với Kiều Nhi đó. Thế thì chị Sunrise sẽ đeo cho Kiều Nhi vòng này. Đẹp chưa? Đẹp quá, đẹp quá. Nào, chị Sunrise sẽ đeo cho Kiều Nhi nha. Ôi, Kiều Nhi của mình khi mà đeo cái vòng này vào thì trời ơi, không khác gì một công chúa Bạch Tuyết ở trong rừng à. Công chúa Bạch Tuyết chào chị Sunrise. Chị chào Kiều Nhi. Chị Sunrise ơi, xong rồi à chị? Chưa đâu. Bây giờ thì chị Sunrise sẽ đeo cho em chiếc vòng vào tay nữa chứ. Nào, một chiếc vòng tay màu hồng, khá là nổi đấy. Ôi chị Sunrise ơi, cái vòng tay màu hồng thật là tuyệt. Bây giờ thì chị sẽ trang điểm cho Kiều Nhi nha. Kiều Nhi ngồi im. Chị Tí Hon đã trang điểm cho Kiều Nhi đó. Kiều Nhi cảm ơn chị Tí Hon đi. Vâng, em cảm ơn chị Tí Hon. Kiều Nhi ngoan quá. Bây giờ thì chị Tí Hon ơi, hãy dùng son môi để tô mà cho bạn Kiều Nhi một đôi môi hồng thật là xinh nào. Thế là bạn Kiều Nhi của chúng mình đã có một đôi môi hồng cánh sen rất là đẹp. Dường như mọi thứ cũng đã xong rồi. Và bây giờ còn một phụ kiện cuối cùng nữa, đó chính là đeo giày. Mình mặc quần áo này, mình mặc cái đầm sang trọng như thế này, màu trắng toát như bạch tuyết, thì mình sẽ đeo một đôi giày màu đỏ để cho nổi bật nha. Chị Sunrise sẽ đi giày đỏ cho Kiều Nhi. Đây chính là đôi giày cao gót màu đỏ của bạn Kiều Nhi đó các em ạ. Và bây giờ thì chị Sunrise sẽ đeo giày cao gót vào cho Kiều Nhi nha. Xong rồi. Nhưng mà khi mình đeo cao gót lên thì mình cũng chỉ nhìn thấy váy thôi. Tại vì cái váy này rất là rộng, xòe. Bạn Kiều Nhi đi giày lên thì bạn ấy cao, giống như người mẫu ấy. Tuy nhiên thì mình sẽ không nhìn thấy dép của Kiều Nhi đâu. Các bạn nhỏ ơi, thế là chị Sunrise đã make up xong cho Kiều Nhi rồi đó. Và Kiều Nhi cảm thấy rất là hài lòng. Mình đã không nhận ra mình ở trong gương nữa rồi, mà giống như một nàng bạch tuyết, một công chúa ở trong rừng đó các bạn ạ. Bây giờ thì mình đi đây. Quên, mình sẽ đeo một cái túi xách màu hồng để cho đồng màu với cả cái vòng đeo tay của mình chứ nhỉ. Được rồi nha. Mình đi nha, tạm biệt các bạn. Chúc các bạn một ngày thật là vui vẻ. Và đừng quên đăng ký kênh QNN Channel qua chị Sunrise làm nha. Mình đi đây, xin chào các bạn.